không phải sợ, tên nó cũng không thích, nó còn đi tìm vội mình xem thằng nào quê mình đi. Là nó cho đi vào cửa vip là của bà cái cửa này nó khác. Anh em thế đây nó chẳng qua của anh chỉ cẩn thận đây này loại nó nhắc lên cho xem lên nhưng mà mình đây nó phải đó thành cái sách tay này mà mình không, mình ví dụ hôm nay có mua chai rượu nhá, là cái kia của con đang đủ 7 cân rồi nhá, nếu có mua thêm chai rượu mà lên trên máy bay mà bọn nó tự nhiên nó khớp đến ra là con phải tuôn tiền á, nó phạt không thì đừng hào ăn là ghé nhưng mà không nên không miễn là quá hành lý mua ở trong miễn thuế là ông phải cộng cùng với cái sách tay này để cho nó cùng đồng hết là 7 cân, ông phải